Đường chẳng qua là thu ngắn cái con đường của một cái sự học để hiểu biết. Xe có thể xe đẹp xe xấu, đồ trang sức có thể là tinh tế và chưa tinh tế, nhưng văn hóa là không có nhỏ lớn. Cứ mỗi lần tôi thấy bóng ngô môi mới điểm hồng trong gió chướng, mỗi lần nghe tiếng quét bánh phòng rộn rã đón xuân sang. Xin chào mọi người đã quay trở lại với Education, trạm giáo dục đầu tiên đến từ Vietcetera. Mình là Hùng Võ, là Founding Board Member của Embassy Education, đồng thời là host mùa đầu tiên của chương trình. Trạm giáo dục đơn giản là cái nơi Hùng cùng với mọi người có thể gặp gỡ những cá nhân tâm huyết về giáo dục và phát triển Việt Nam. Và chúng ta có thể cùng nhau bàn về những cái tầm nhìn cũng như là thúc đẩy những cái suy nghĩ đơn giản mà thiết thực để có thể trở thành một phần trong cái dòng chảy tiến bộ của giáo dục. Và hôm nay thì Hùng cảm thấy đây là một buổi sáng rất là đặc biệt. Hùng có cái cơ hội được gặp gỡ một khách mời Hùng tin chắc rằng sẽ tạo ra sự rất là ngạc nhiên cho tất cả mọi người. Và không chờ đợi lâu hơn nữa thì Hùng xin phép được giới thiệu khách mời đặc biệt của ngày hôm nay. Đó là tiến sĩ Bạch Tuyết. Con xin chào cô. Chào Hùng. Kính chào quý vị. Hùng tin rằng ở Việt Nam thì hầu hết mọi người đều sẽ biết đến một cải lương chi bảo Bạch Tuyết. Tuy nhiên thì hôm nay cái điều thú vị là Hùng sẽ mang đến một cái góc nhìn khác về cô, góc nhìn của một tiến sĩ. Và trước khi bắt đầu một nói chuyện của mình thì cho phép Hùng được giới thiệu đôi nét về cô. Thì tiến sĩ, nghệ sĩ, nhân dân Bạch Tuyết, ngoài danh hiệu cải lương chi bảo mà chúng ta được biết trong các vai diễn để đời, cô còn là một người ham học hỏi và xem sự học là việc cần làm suốt đời. Bước vào giảng đường đại học lúc đã 40 tuổi, Bạch Tuyết đã có được bằng cử nhân ngữ văn. Năm 1988, cô được nhà nước phong tặng danh hiệu nghệ sĩ ưu tú, và cũng năm này, cô tốt nghiệp khoa đạo diễn ở Viện Hàn Lâm Sân khấu và Điện ảnh ở Sofia, Bulgaria. Sau đó, cô bảo vệ thành công luận án tiến sĩ tại Viện Hàn Lâm Hoàng gia Kịch nghệ Anh Quốc. Năm 1995, cô bảo vệ luận án tiến sĩ với đề tài sự thích nghi của nghệ thuật sân khấu dân tộc cổ truyền của các quốc gia Đông Nam Á với điều kiện sinh hoạt hiện đại của khán giả ở thế kỷ 21. Phải nói là cô là tiến sĩ đầu tiên của nghệ thuật cải lương, cùng lúc tiếp cận với tư tưởng và tầm nhìn nghệ thuật hiện đại của nước ngoài. Cô đã cách tân sáng tác các kịch bản, đạo diễn các vở để khán giả đón nhận với bút danh là Nguyễn Thị Khánh An. Ở mỗi tác phẩm có sự tham gia của cô, người xem đều cảm nhận được trong đó một sự đầu tư công phu và vượt bậc và phong cách sáng tạo. Và ngày hôm nay, tiến sĩ nghệ sĩ siêu nhiên Bạch Tuyết sẽ đến với chương trình với góc nhìn của một người tiếp thu các giá trị của nền giáo dục quốc tế và là một tiến sĩ ham học hỏi và có vốn sống sâu sắc. Đầu tiên là con xin rất là cảm ơn cô đã dành thời gian đến với Education. Phải nói rằng con biết là sẽ rất nhiều người theo dõi cái buổi podcast này sẽ rất là nghe và những cái câu hát rất là xuất thần của cải lương chi bảo Bạch Tuyết. Nhưng mà con sẽ giữ cái sự chờ đợi này đến gần khúc cuối chương trình. Mà con sẽ bắt đầu bằng một cái câu hỏi và con nghĩ là nó sẽ mở màn cho cái chủ đề hôm nay. Con rất là muốn hỏi cô là một người rất là yêu văn hóa dân tộc, một người cũng đã đi rất là nhiều nơi, tiếp xúc với rất là nhiều cái nền văn hóa để học về phát triển và văn hóa nghệ thuật. Thì con tin là cô là người có nhiều cái cảm nhận riêng về cái gọi là bản sắc và văn hóa dân tộc. Thì con muốn bắt đầu với một cái câu hỏi là cô nghĩ như thế nào về thế nào là bản sắc và thế nào là một cái bản sắc văn hóa hay bản sắc dân tộc, đặc biệt là dân tộc Việt Nam của mình. Thì cái câu hỏi của bạn đó, thường cái chữ bản sắc đó, thì bao giờ chỉ với cái bản đó không hai cái chữ đó không thì mình có thể làm một cái taste doctorate. Thật ra là nói như vậy, tại vì cái bao la của cái từ đó mình không thể hiểu đơn giản. Nhưng mà khi nói chuyện với các bạn trẻ thì tôi ưa nói đùa lắm. Bản sắc tức là cái bản mặt với sắc đẹp đó. Nhưng mà cái đó mà nếu mà ngược trở lại với lại cái cách tư duy của ông bà mình thì bạn sẽ thấy nó dính với cái câu trong mặt mà bắt hình dong. Thì như vậy đó, nếu hai cái câu đó cộng lại thì bạn nhận ra liền cái bản sắc. Thường đó, một cái vật gì mà đến trước mắt mình thì nó cũng đã có một cái background của nó, tức là nó có một cái quá khứ của nó. Nhưng mà không phải ai cũng hiểu, ai cũng biết. Thí dụ như người ta thấy một cái cây và cây đẹp và trái ngọt thì thấy trời lá đẹp quá ha, ý trời cái trái ngọt ghê. Nhưng ít có ai
mà chịu chĩa cái máy quay phim hay là máy chụp hình xuống dưới đất để quay cái rễ của cái cây đó. Và mọi thứ đều phải có gốc rễ. Thì đó là cái gốc rễ của mỗi dân tộc. Yeah. Nó hình thành hồi nào không biết, và nó mất hồi nào người ta cũng sẽ không hay. Nếu như người ta không có ý thức để nhận ra nó và để giữ gìn nó và để phát triển nó. Là bởi vì tất cả những cái gì mà chúng ta biết và chúng ta thấy, chúng ta nghe thì nó vẫn đi tiến triển chung với tất cả mọi thứ, chứ nó không có ngừng lại. Cái gì ngừng có nghĩa là nó sẽ bắt đầu hoại và nó bị diệt. Thì mọi người đó, lúc mà mình ở bên London thì mình có tham dự một cái seminar của một số các quý vị mà trên khắp thế giới. Thì tại vì cái Viện Hàn Lâm này nó cứ khoảng 2 năm là nó có những cái buổi seminar cho những cái người mà học trò cũ. Thì họ bàn nhau là về hỏi là văn hóa là gì. Rất nhiều người có những cái bài mà đọc rất dài, nhưng mà cuối cùng là kết luận mà xong rồi cái seminar đó đó, thì cái câu trả lời là văn hóa là của mỗi dân tộc không học mà tự biết. Có nghĩa là có thể là con hiểu theo cách này được không? Có nghĩa là mình phải hiểu là có những thứ văn hóa là đầu tiên là nó có yếu tố di truyền, đúng không cô? Nó có yếu tố chuyển tiếp. Và thứ hai nữa là nó có cái yếu tố là môi trường xung quanh. Và thật ra giống như là kiểu là thì con nhớ cái câu là kiểu ngu tầm ngu, mã tầm mã hả cô? Kiểu giống như vậy, có nghĩa là giống như khi mình có là đó là lý do tại sao mình giải thích câu chuyện là văn hóa là cái mình đôi khi mình không cần phải dạy mà đã sinh ra và đã tự sinh tự biết. Mình nói ví dụ như nè, tức là bây giờ mình sinh ra ở Việt Nam, tự nhiên mình nói tiếng Việt chứ mình có học đâu. Rồi cái con cuốn chiếu nó có bao nhiêu chân, nó tự sinh ra là ở đi. Thì bây giờ có cái chuyện mà rumor mà Hùng có đi, Hùng có nghe không? Tức là có một cái vương quốc cuốn chiếu, bỗng nhiên có một ông lãnh đạo đó, cái ông sinh ra, cái ông làm lãnh đạo, cái ông nói bây giờ phải đổi hết toàn bộ. Tức là những con cuốn chiếu mà sinh ra là không được đi trước. Tức là phải học để biết rằng cái cặp chân thứ nhất đi làm sao, cặp chân thứ nhì rồi tới cặp chân thứ ba, cho tới chừng nào biết hết cái đó rồi mới được đi. Thì sau khi mấy con cuốn chiếu đó học hết vậy rồi, cái con nào cũng không đi được đó. Nó vừa bắt đầu đi cái nó té. Con hiểu. Cho nên cái nhân loại này không phải vì bạn dạy mà người ta khá hơn. Vấn đề là bạn dạy mà người ta có thích học hay không. Bởi vì nếu tôi thích học thì tôi mới học cái của bạn dạy. Còn nếu không là tôi đi kiếm cái của tôi học. Và cái mà mình nói là giáo dục khai phóng vậy đó, thì chính là đi người đó được tới trường, nhưng người đó tìm ra được một cái mấu chốt để tự mình muốn học cái điều mà họ muốn học. Đúng. Và thật sự mình thấy rằng cái đó quan trọng. Là tại vì sao? Khi bạn làm người, bạn học thử xem coi bạn là ai cái đã đi. Tất cả các triết gia trên thế giới đều như vậy hết. Căng Kiết Cơ Ga này kia, những người vị mà trước tụi mình đó, những thế kỷ trước nữa đó. Tức là người ta hỏi tôi là ai? Và tôi từ đâu đến? Tại sao tôi có mặt ở đây? Và tôi có mặt ở đây rồi tôi đi đâu nữa? Và sẽ là cái gì nữa? Will be, what will be? Mà vì sao mà tôi có mặt ở đây? Sao không ai hỏi coi ý kiến của tôi coi tôi có muốn có mặt ở đây hay không? Không thấy chưa? Cho nên những cái người mà họ có một cái đầu bự đó, tức là họ không bao giờ chịu ngồi một chỗ. Thì triết học sinh ra từ đây. Và nếu mà mình nhận ra được cái điều đó thì mình sẽ không muốn áp đặt cái gì với ai hết á. Tức là tôi dạy bạn có một cái nền giáo dục cơ bản. Tức là bạn sinh ra này, bạn học mẫu giáo rồi bạn này kia, rồi lớp 1, 2, 3, 4, rồi bạn lên đại học này kia. Thì bạn có nhớ không? Từ cái chuyện học của mình á, nó cũng đi từ cái có tới cái sắc không. Thí dụ như hồi tụi mình còn nhỏ thì 2, 2, 4. Nhưng lên trung học là bắt đầu x, y. Và nếu mà toán học mà lên tới đại học thì là triết học rồi chứ có toán nữa đâu. Chứ có phải toán mà 2 cộng 4 đâu. Bởi vì nếu mà như vậy thì bạn làm sao bạn biết cái vũ trụ này nó như thế nào? Làm sao bạn phân tích được tất cả những cái vấn đề của cái nhân loại này hay là của cái hàng ngàn năm, hàng triệu năm đó như thế đó. Thành thử ngay cả cái mà mình tưởng có một cái sắc tướng thật đó thì nó cũng vẫn phải chuyển đổi, bởi vì môi trường nó không phải vậy nữa rồi. Giống như người ta sao không bao giờ tắm 2 lần trên một dòng sông vậy đó. Cái đó hay quá. Tức là cực kỳ nói chuyện với người thông minh là sướng nhất. Là vì ngay khi mình tắm là nước cũng đã trôi đi rồi. Nhưng mà người ta lầm. Tại vì người ta xuống con sông đó, xuống cái bến nước đó thì nói không, tôi vẫn tắm y nguyên chỗ cái sông cũ. Sông cũ nhưng không phải nước cũ. Và cái thứ hai mới là quan trọng. Bản thân mình cũng đã khác rồi. Thí dụ như bây giờ mình nghe nói vô thường, cái mình nói trời tội nghiệp quá ha.
Ủa mà mình thấy nếu mà bạn nhận ra được cái chữ đó, cái từ đó đó, như là cái lời của một cái vị đó, vị Phật mà người ta nói đó, thì bạn đâu có nói tội nghiệp. Là vì ngay khi chúng mình nói chuyện với nhau đó thì tế bào của chúng mình nó đang lặng lẽ thay đổi. Sau cái buổi này đó là mình già hơn một chút, mà có cái máy nào đó mình để cho nói cho mình biết là mình đang trên quá trình già lão hay không. Nhưng mà thí dụ như vài 30 năm gặp lại thì nó ý trời lâu ghê ha, giờ gặp cái thấy vậy ha, cái ngạc nhiên. Nhưng mà thiệt ra nếu bạn nhận rõ sự vật, mà bạn nhận rõ bản chất và bạn know how to use thì bạn có gì đâu mà ngạc nhiên. Vốn tự cái thế giới đó như vậy. Thì bây giờ mình trở lại cái câu hỏi của bạn, bản sắc là gì? Là cái của mỗi dân tộc tự sinh ra ở đâu là nó có chỗ đó. Vấn đề là bạn có học để biết nó, để bạn phát triển nó hay không? Nếu bạn dùng nó được thì dĩ nhiên là bạn tự khai phóng bạn. Chứ cái chuyện đó người khác không làm giùm bạn được. Người ta cho bạn chữ, nhưng bạn cái cách dùng chữ đó là của bạn. Vậy cái bản sắc dân tộc của cô nó có liên quan như thế nào với bản sắc cá nhân? Ôi trời ơi, tức là bạn phải từ trong cái gia đình đó đi ra thì người ta nói trời cái thằng này đúng là hồi xưa ông nội nó giỏi ghê, giờ nó mới vậy đó. Lúc nào mình cũng nghe vậy. Mà mình tự hào về cái đó. Thì mỗi một con người nó có một cái nơi, mỗi con thú nó có một cái hang động. Và tất cả các hang động đều phải ở trong cái rừng. Bản sắc của dân tộc, rồi bản sắc của cái gia đình đó, rồi bản sắc của cái con người đó, rồi bản sắc của cái tác phẩm nghệ thuật của người đó. Tức là nó whole thing. Chứ thật ra đâu có gì riêng rẽ đâu. Ví dụ cái mà mình dễ nhận ra nên nhất là Hùng để ý không? Cái dịch Covid này nè, người ta bảo ráng cẩn thận. Thế nhưng mà 4 người đi ngoài đường bỗng nhiên có người bị trúng gió. Trời ơi, thì 4 người mình cũng cẩn thận như nhau chứ bộ. Nhưng mà sao gió nó tấp vô cái người này trúng gió mà 3 người kia người ta không bị. Thành thử ra từ những cái bình thường hiện giờ đang xảy ra đó, bạn có chịu thay đổi cái cách nhìn nhận vấn đề, thay đổi cái thói quen để bạn đừng sợ hãi, để bạn đừng tù túng, để bạn đừng áy náy khi mà bạn tồn tại trong một cái thế giới đang như thế này. Đó là chuyện bạn, chứ người khác không đem đến cho bạn được. Thì cái quá trình mà mình con luôn biết á, là thực ra một trong những cái nhiệm vụ quan trọng cho một nhân sinh á, là mình đi tìm hiểu mình là ai, mình đến cái cuộc đời này để làm gì, để học một cái bài học gì. Thì con vẫn hiểu là mình sẽ tìm hiểu về một cái bản sắc cá nhân nè, rồi bản sắc về cái cộng đồng của mình, bản sắc cái gia đình của mình, và lớn hơn là bản sắc của một dân tộc của mình, thậm chí là một bản sắc của nhân loại. Thì con thắc mắc á, là mình có cần biết trước sau thứ tự đó hay không, hay là nó cùng một lúc diễn ra, hay là nó phụ thuộc vào cái quá trình giáo dục ở mỗi cái gia đình mà khi một đứa trẻ nó sinh ra và nó lớn lên. Mọi việc nó không thể đến một lúc. Nó có dự báo thời tiết, chuyển rồi mới mưa, mà chuyển kiểu nào thì là mưa mây, và tiếng sấm kiểu như nào là mưa lớn, và cái đường sét đánh nó như thế nào thì là bão. Thì cái đó là mỗi người phải tự nhận thức mới bảo vệ được mình. Còn nói một cách buồn cười nữa là bản sắc. Bây giờ ví dụ như thể là hỏi là cái ghế có bản sắc không? Cái bàn có không? Ủa tại sao không? Bản sắc của cái ghế là gì? Có mặt để cho người ta ngồi. Còn bản sắc của cái bàn là gì? Để cho người ta chống lên đây nè. Người đàng hoàng không thể ngồi trên bàn. Không phải bản sắc à? Tất cả đều có. Nhưng nó ở từ cái con người, nó ở từ một cái dân tộc, thì nó được dùng một cái kiểu nào đó, và nó phải được develop theo một cái kiểu nào. Bởi vì bản sắc, bản chất của nó vốn là phải như thế này, mà người ta đặt nó ở đây. Thì hồi nãy đó là Hùng nói là mình học để biết mình như thế nào. Rõ ràng khi mà mình làm được cái chuyện đó, thì trong cái đời sống đó mình phát triển mình rất ok, mà mình không làm phiền ai đó. Mình càng ít làm tổn thương người khác. Thí dụ như mình biết mình cái ghế thì mọi người ngồi welcome. Càng ngồi nhiều chừng nào thì cái ghế này càng giá trị chừng đấy. Nhưng mà ghế thôi đó thì bản sắc cũng đã quá trời rồi. Bởi vì ghế số 1 là ghế nào? Thấy không? Ghế lãnh đạo. Nhưng mà lãnh đạo xã thì khác à. Nhưng mà nếu mà lãnh đạo xã mà lên họp với lãnh đạo phường là ngồi chỗ khác rồi. Mà lãnh đạo phường mà lên ngồi với lãnh đạo thành phố là chỗ khác nữa rồi.
Cho nên cái sự nhận thức bản sắc của từng vấn đề và bản sắc của dân tộc mình, nó đòi hỏi một cái sự làm việc nghiêm túc của mỗi người. Và anh tự đặt cho mình một cái trách nhiệm để anh tự làm. Bởi vì cái đó người ta biểu anh không làm. Anh có biết gì đâu mà làm. Tôi không biết thì tôi không thích, mà tôi không thích thì tôi không làm. Thành thử nói thì nó rất là bao la mà rất chung chung. Nhưng thiệt ra khi mình quy nó về một mối thì mỗi người đều có thể làm được. Thí dụ như là cái nghề cải lương, thì cái bản sắc của Bạch Tuyết là gì? Tôi được sinh ra và tôi được hát cải lương. Tôi là người phải đi học để biết được coi cái chuyện của tôi làm nó khởi đầu từ đâu, để tôi biết ơn những bậc tiền bối. Đó là đi tìm bản sắc mình. Và khi tôi đi tìm những bậc tiền bối và tôi biết ơn, nghĩa là tôi hiểu cái công chuyện của mình làm. Và nếu như hiện tại tôi hiểu công chuyện của tôi làm thì nghĩa là tôi sẽ có ích cho những cái thế hệ sau tôi. Và đó là cách duy nhất để tôi trả ơn cho các bậc tiền bối cái mà tôi đã nhận được. Thì đó là bản sắc của mỗi người. Đôi khi á, một đứa trẻ nó chưa được dạy về cái bản sắc dân tộc và chưa được nhấn mạnh cái chuyện bản sắc dân tộc nó quan trọng như thế nào và cần nên học vào giai đoạn nào đó trong cuộc đời. Con vẫn tin là sự học là cả đời. Con vẫn tin là giống như cá nhân con đi, con khi con tìm hiểu về Việt Nam, con là người rất là yêu Việt Nam. Con làm mọi thứ đều xung quanh chữ Việt Nam hết. Nhưng mà con cứ mỗi một chặng đường thì con nhìn nhận cái chữ đó một kiểu khác. Con biết là cái quá trình đó là không ngừng học và có thể học đến tận cuối đời. Nhưng mà con vẫn thắc mắc là nếu mà mình đưa ra một cái lời khuyên đi, thì cái chuyện giáo dục cái bản sắc dân tộc đó nó quan trọng đến cái cỡ nào, và nên dạy nó vào thời điểm nào nếu mình có thể. Lúc mà mình làm cái luận án tiến sĩ ở bên Anh thì mình mướn một cái nhà, một cái phòng của một gia đình Anh. Thật ra là muốn trong khoảng thời gian đó là muốn nhận thức được cái văn hóa của dân tộc đó. Bởi vì văn hóa tức là những cái chuyện xảy ra trong bình thường, trong đời thường. Chứ còn người ta tới đó người ta lại dạy mình như ông thầy rồi mình đi về mình chào, thì mình biết gì về dân tộc đó. Cho nên là những năm tháng đó là mình ở nhà, ở trong gia đình của một người Anh. Và đa số những người thầy mà dạy mình ở cái viện Hàn Lâm thì nữ cũng như nam. Tức là người nào người đấy, có người 30 mấy tuổi, người 40 tuổi chưa có gia đình. Thì mình mới hỏi, ủa sao thầy chưa có gia đình? Xin lỗi nha. Tức là bên đây là không có hỏi những cái câu hỏi riêng tư. Nhưng mà tôi là cái người ở châu Á, mà châu Á vừa gặp cái hỏi làm gì, năm nay nhiêu, rồi có con chưa, rồi làm lương tháng nhiêu. Đó là cái kỵ khi mà mình đi ra ngoài mình hỏi cái nhóm người đó. Thì mấy ông thầy cười quá trời đó, không mày nói tao tha, tao không có trách gì đó. Tại vì người lạ thì cần phải hỏi, mà nhất là dạy nhau thì cũng phải biết. Thì xong nói mày hỏi tao tại sao chưa lập gia đình. Trời, mày có biết cái thế giới này nó khác với lại cái thế giới của cái nhân loại là cách đây 100 năm không? Tức là cách đây 100 năm thôi thì người Anh là lớn lên làm việc ở Anh, học hành đàng hoàng, nuôi hết được cả gia đình, cũng giống như bên mình. Rồi người Đức thì ở Đức, người Ý thì ở Ý, rồi người vòng vòng đó, Pháp ở Pháp. Còn bây giờ mày có biết không? Văn minh, không? Smartphone, không? Rồi là thế giới tiến bộ. Thí dụ một người Anh mà muốn sống nổi đó là sáng chiều thứ Bảy đó là phải vội vã đó, từ Anh về Pháp, từ Pháp về Ý, từ Ý về Tây Ban Nha, từ Tây Ban Nha về vậy đó. Mà còn chưa nuôi nổi mình. Hồi xưa mày học tới tú tài là mày đã làm ra có tiền mà mày nuôi được nguyên gia đình rồi. Bây giờ mày học tới tiến sĩ, mày vẫn dốt dữ thường mà mày vẫn thất nghiệp dữ thường. Mày không thấy thế giới thay đổi à? Đó là một. Và khi cái thế giới thay đổi thế thì cái con người nhận thức cái gì? Tao dạy tao còn chưa được mà tao dám dạy ai? Và tao còn chưa xong thì bây giờ tao đưa ra đời này một sinh mạng, một sinh linh, tao phải chịu trách nhiệm chứ. Thế bây giờ tao dạy tao không được, tao sao tao dạy được nó? Tao nuôi tao không nổi, sao tao nuôi được nó? Mà như vậy thì tốt nhất là không có cơ hội cho cái sinh linh đó ra đời. Tức là bạn qua Singapore tôi bạn thấy đi, người lớn không chịu lập gia đình. Người Nhật cũng vậy, tại vì mỗi nơi mình ở một chút. Thì mấy người Nhật nói, trời, mày biết cái Á Châu làm sao không? Vợ là phải phục tùng chồng. Vợ mà lấy chồng rồi đó là ở nhà làm việc, ở nhà biết cái bếp, biết này kia, biết chợ, biết búa, biết có thằng chồng thôi à. Mà tôi ngu gì giờ mà tôi sống vậy? Tao phải biết cùng hết chứ. Cho nên đâu phải là vì người ta không muốn lập gia đình, nhưng mà vì cái sự hiểu biết của cái từng thế hệ, từng con người, người ta tự quyết định
Và người ta hỏi xong cái tôi mới hỏi là ủa như vậy bạn thích sống giờ không? Why not? Tức là cái individual, cái personality là cái mà mày suốt đời phải học để nhận ra nó và để know how to use nó thì mày mới là con người. Con hiểu, có nghĩa là mình đang nói là cái chuyện á, là đầu tiên là muốn để giáo dục một đứa trẻ như vậy thì bản thân mình cũng phải hiểu được cái bản sắc đó là cái gì. Và mình phải mang nó vào trong cái môi trường sống, trong chính cái gia đình của mình, trong từng cái nhịp sống của mình, thì đó là cái cách học tốt nhất. Giống như cái cách mà con thấy là cô chọn là đến một cái ở chung một cái nhà người Anh đó để hiểu văn hóa Anh, chứ thay vì là đi học trực tiếp á. Học trực tiếp sẽ không hiểu. Là vì ví dụ như thế là nói mình học tiếng nước ngoài đi, thiếu trải nghiệm đúng không cô? Mà thiếu trải nghiệm thì học vô ích. Bởi vì mình học để mình trải nghiệm rồi mình dùng. Chứ mình học xong mình không có trải nghiệm sao mình dùng sai. Dùng không đúng cách. Và thế là nó không có hiệu quả. Con nghĩ rất hay. Thực ra cái ý của cô thì nó là cái điểm rất là mấu chốt. Thì vì ngay sau buổi nói chuyện với cô á, thì con sẽ muốn nói chuyện với một cái phương pháp giáo dục rất là nổi tiếng ở Ý, gọi là Reggio Emilia Approach. Họ cũng nói rằng đưa ra 3 cái nguyên tắc cốt lõi thôi. Thứ nhất là phải lấy người học làm trung tâm nè. Thứ hai nữa là phải học qua trải nghiệm. Thứ ba nữa là chỉ cần xây dựng những môi trường xung quanh thôi và những cái mối quan hệ xung quanh thôi. Tự nhiên cái phần trả lời của cô là nó nhắc con rất nhiều tới những cái ý đó luôn. Nếu như bạn vô trong lớp và bạn học tiếng Anh thì người ta sẽ dạy bạn: dạ thưa thầy, tôi xin phép đi ra ngoài này. Dạ kính thưa thầy, hôm qua là có cái gì đó. Tức là cái sự nói của bạn nó rất là mô phạm. Nếu như bạn không có một cái người bồ, người bạn hay là gì đó mà gọi là tay ba lô đó, thì những cái từ lóng sao không biết nói. Mà bạn để ý cái ngôn ngữ mình không? Mình toàn nói từ lóng không á. Mà thậm chí mình đâu có nói ra đâu. Xong cái gặp nhau hỏi nè, tức là bình thường hỏi câu đó là có đi ăn cơm chưa, thì người kia trả lời chứ có ra tiếng đâu. Cho nên mình hỏi đó, con trai của mình á, ê bây giờ bạn nói cho tôi biết. Con trai mình kêu bạn không à. Tại vì thường bạn á là mình nói chuyện với nhau rất tận tình. Còn người yêu á thì mình phải phủ sống rồi mình mới nói. Còn ba mẹ đó thì mình phải dây rồi mình mới nói. Cho nên cái nói của mình nó không thật. Chữ bạn, friend ngang nhau. Cho nên những cái sống từ đó nó cứ tu nó hết ngày tới cái kia. Thành thử cái thông tin rất là nhiều. Và khi tôi sinh con trai ra rồi thì tôi không có kêu bằng con, mà kêu bằng bạn. Cho nên cái chuyện gì mẹ con tôi cũng nói chuyện nhau được. Thấy không? Ê bạn nói cho tôi biết coi. Một người mà nói tiếng mà học tiếng ngoại ngữ mà nói giỏi là người đó làm sao? Dễ lắm bạn. Chứ bạn coi hài của Việt Nam bạn thấy không? Toàn là những cái câu trong ngôn mà. Tức là expression, idiom. Chừng nào mà bạn nghe được cái tiếng cái nước bạn học đó, mà bạn nghe nhạc mà bạn thấy bạn thích mà có khi bạn không có hiểu gì hết trơn, thì từ cái không hiểu nhưng mà cái thích đó nó sẽ thâm nhập vô trong cái não của bạn. Còn á, bạn xem hài mà bạn cười té lửa đó với lại cái ngôn ngữ bạn học thì như vậy là nghĩa là bạn giỏi rồi đó. Tại vì cái đó mới là cái học và cái đó mới là cái văn hóa. Chứ còn cái vô đầu là bạn chỉ chụp hình, bạn để cho trong não thế thôi. Hay không? Hay. Mà cái thằng bé lúc nó trả lời cho tôi đó là nó có 14 tuổi à. Mà Hùng có hình dung không? Bây giờ bạn này là 40 mấy tuổi. Mà cái hồi nói chuyện với bạn đó là bạn còn 10 tuổi, 12 tuổi. Thì như vậy làm sao mình dám đánh giá cái người trẻ hôm nay họ không hiểu gì? Sai quá. Cái người trẻ mà cái thời đó, con trai mình như vậy, mà cái đầu nó còn vậy. Huống chi mấy người trẻ bây giờ thấy trẻ khuôn mặt, trời nhưng mà đầu người đó lại khổng lồ hết rồi. Là tại vì bây giờ bạn đâu có chuyện gì không biết đâu. Bạn không cần học ai. Bạn bất cứ chuyện gì bạn chỉ cần gõ Google, bạn biết từ A đến Z mà exactly. Cho nên làm sao bạn dám dạy ai bây giờ bạn nói đi. Không. Thế giới này bây giờ giáo dục khác rồi nha. Tức là người ta có thích mình hay không, và người ta có cần cái thông tin của mình đưa ra hay không, thì người ta sẽ tự nhớ thôi. Còn nói rằng không để nói nghe mày phải vậy, mày phải vậy, xin lỗi, xưa rồi, mất thần tượng rồi bạn. Mà đúng không? Khi mà tôi phân tích vậy là Hùng thấy mắc cười không? Cho nên tụi mình đừng có vô tình mà mất thần tượng với mấy người trẻ. Tại sao mình cover, lại nói sang một vấn đề này, nó cũng là bản sắc nè. Tại sao mình cover mấy cái nhạc của lạ, của Rem Mastic này kia, rồi của Mr. Siro này nọ? Bản thân mình bị thuyết phục bởi cái nội dung của rap của các bạn.
Mà rap là gì? Rhythm and poetry. Trời ơi, một cái loại hình như thế mà mình không nghiên cứu thì mình là ai trời? Hai cái này là hai cái mà cái nhân loại sinh ra là không ai cần phải học đó, tự biết. Nhịp điệu bạn cần phải học không? Không. Người ta biết hát trước khi có trường dạy hát. Người ta biết làm thơ trước khi không có trường dạy thơ. Người ta biết vẽ vô vách đá ghi lại hết cái đó trước khi có trường dạy vẽ. Trường chẳng qua là thu ngắn cái con đường của một cái sự học để hiểu biết. Và sau cái đó rồi con người, mỗi người ta cần trải nghiệm để người ta develop cái mà người ta đã bước vô người ta nhận. Chứ rồi á, nhưng mà mình lâu rồi mình thành á, người nào không có học trường, người nào không tốt nghiệp trường cái mình coi thường người ta. Ủa gì kỳ vậy? Không thấy không? Con nghĩ là do cái thế giới này mọi người vẫn còn đang quen với cái cũ là mọi người hay gắn với những định danh á. Dạ. Nhưng mà không, những cái định danh nó không phải là bản chất của người ta. Nó có một cái nền triết học định danh kiểu đó. Thí dụ như là cái văn hóa Trung Quốc nó có 10.000 năm thì có Khổng Tử, Trang Tử rồi Lão Tử rồi đó. Thế nhưng mà ngay khi mà mình ôn lại hết tất cả những cái đó thì mình thấy sao, mình resume hết đấy là sao? Thì mình thấy rằng ngay cả một cái triết học của một cái quốc gia mà văn hóa như thế nó cũng đổi đều á. Người ta có đứng lại một chỗ không? Còn mình tại học Khổng Tử thì mình đứng đó chơi. Cái mình để ông nội này nằm ngay đúng trong chỗ mình nè. Chuyện gì mình cũng dùng ông đó mình nói. Quân sự thần tử thần bất trự bất trung, phụ sự tự do người bất giống hiếu. Ủa gì kỳ vậy? Cái người ta đưa thông tin để cho mình nghiên cứu. Còn mình phải đi kiếm cái mà mình muốn, mà mình thích, mà mình trở thành. Thì cái đó mới gọi là giáo dục, đúng không? Đồng ý. Dạ. Con đồng ý. Con nghĩ là education đã từng khai thác một cái quan điểm, đó là giáo dục thật ra là tạo ra một cái môi trường giống như là nông nghiệp hữu cơ vậy đó, tạo ra môi trường tốt nhất để mỗi cái hạt mầm họ có cái cách phát triển riêng của nó. Dạ. Và mỗi cái hạt mầm khi nó phát triển thành cây, phát triển thành hoa thì nó sẽ hiểu được, nó có một cái vai trò, một cái sứ mệnh. Dạ. Với bản thân của chính nó cũng như là bản thân với cái cộng đồng, với cái nơi mà nó sinh ra. Dạ. Đó là cái mà con hoàn toàn đồng tình. Thấy nó rồi, nghĩ cách phát triển nó. Dạ. Chứ còn đừng thấy không cái này quý lắm, phải giữ yên nguyên gì nè, thì cái đó không đúng rồi. Không đúng ở đây là không phải người này đúng người kia sai, mà không đúng ở đây là không đúng quy luật. Tại sao trời đất có xuân hạ thu đông? Mình hỏi, khi mình học tiếng văn học mình mới biết là tại sao mà 6 tháng đầu năm là bình yên. Người ta nói bà già đi biển đó, nó như cái bàn thạch. Và tại sao 6 tháng cuối năm mình đi biển bão tố đầy trời? Thì mình học tiếng văn học rồi mình biết rằng nếu không có 6 tháng mà của bão tố đầy trời đó thì mình sẽ không có được cái 6 tháng đầu năm của sự bình yên. Bởi vì nó bình yên rồi, cái nó đứng một chỗ cái nó bị chai chai pin, cho nên phải nghĩ cách xáo động hết toàn bộ, rồi cái nó qua cái xáo động thấy ghê này lại mới trở về bình thường được nữa. Mà nếu mà bạn hiểu như vậy rồi thì bạn có gì ngạc nhiên thế giới này? Không có gì ngạc nhiên hết. Đúng Phải không? hiểu thuần tự nhiên, và lại mình phải luôn hiểu là không có gì gọi là nhất thành bất biến hết. Dạ, mà bạn phải biết rằng mình phải tự bảo vệ mình phải tự tìm thông tin để mình có muốn bình yên hay là mình không muốn bình yên, là bởi do mình hiểu và mình nhận cái này và mình dùng được. Nãy mình có nói cái ý á cô, văn hóa là cái thứ mà nó có lịch sử, nó là một phần của cuộc sống. Nó không ngừng diễn biến, nên là văn hóa là không có nhất thành bất biến. Tự nhiên con nghĩ tới một cái dự án mà hai cô cháu định làm với nhau á. Đó là cái TikTok cùng tiến sĩ Bạch Tuyết á. Thì tự nhiên mình rõ ràng mình có bàn với nhau những cái ý tưởng là mình sẽ kết hợp với rap. Mình không phải là cover rap mà mình sẽ kết hợp với rap, mình sẽ kết hợp với pop, mình sẽ kết hợp với R&B. Cái là mình sẽ kết hợp với cái hơi thở đương đại của người trẻ. Everything. Điều đó có phải là mình cũng đang cốt phần chứng minh á là văn hóa là cái thứ không ngừng phát triển, và chính những người trẻ đó các bạn có cái quyền sở hữu đó, các bạn có quyền đóng góp vào để có thể mà cho nó một cái sức sống khác, một cái cuộc đời khác. Và cụ thể đây là cải lương không cô? Why not? Tại vì cái dòng sống mà có chừa ai đâu. Và khi người ta thích thì chuyện gì người ta cũng làm nổi. Và nếu người ta thích mà người ta có văn hóa rồi đó thì quá tuyệt vời. Bởi vì những cái sản phẩm họ làm ra hoàn toàn có lợi cho cái thế giới này, không phải là riêng của cái thế hệ nào á. Cô nói ví dụ như là cô chỉ thích một câu của Mr. Siro mà cô cover cái bài Em Gái Mưa. Cô nói câu gì cô? Mưa trôi để lại ngây thơ.
Thì giờ bạn giải thích đi. Không giải thích được. Nhưng mà ai nghe cũng hiểu, mà thấy nhẹ lòng lắm. Trong khi đó nếu mà con dùng cái văn học cải lương hồi xưa đó, con viết cả một câu, nguyên một câu giọng cổ thì con phải giải thích, quả mai là con thấy hiểu, chưa chắc. Thí dụ như cái câu của Trịnh Công Sơn, trời xanh trong mắt em sâu, dịch đi. Xin lỗi, có những thứ nói không cần phải dịch, không cần phải giải thích. Con người nó có một cái khả năng thông suốt. Nếu mà cái con chip của ai mà nó đúng với cái tần số đó, that's ok, nó sẽ vô thôi. Chả có chuyện gì phải lo, mà cũng chả có cái chuyện gì mà phải sợ người khác không hiểu mình. Cho nên cô nói rằng có những cái câu mà mình vô tình á, mình nói cái người ta thù mình. mà người ta không gặp mình ở ngoài, người ta chỉ nghe thôi. Không, tao chỉ nghe cái thằng đó rồi tao không ưa nó. Mà mình ưa vậy lắm à. Thấy không? Thí dụ trong một đám cưới, cái tụi mình đứng với nhau một đám, cái xong nó, nè nó nghe, thấy cái thằng cha bằng áo đỏ không? Cái hai ba đứa dưới kia lại, thấy sao? Tự nhiên ta gặp thằng nó sẽ đứng tốt kia mà tao cũng không ưa. Đấy, Cương thấy không? Tức là vô hại, vô tổ chức, vô lý vẫn xảy ra bởi vì nó là nhân loại. Và có ai ngừng mình lại để đừng làm những cái chuyện đó không? Thậm chí chỉ có vậy thôi thì đằng kia đó dòm lại, làm gì dòm dữ vậy? Ủa sao biết dòm? Có thấy không? Và thêm 2 câu nữa, thế là quýnh lộn. Và thêm một chút nóng giận nữa của mấy người xúc xỉm, thế là lụi cái chết rồi vô ở tù. Tức là con người rất gần với thiên đường và rất gần với địa ngục. Mình tưởng thiên đường địa ngục xa, có xa đâu trời. Tức là đang chạy gì làm cho cái xe bự lên rú, cái đang gì đó, đang hãnh diện mà, đang thấy chưa? Tức là hai bên phố đứng ra dòm đụng vô kia cái rầm, nằm xuống. Hên á là không chết, nhưng mà cảnh sát lại bắt. Mình đang bình thường, đang thiên đường, cảnh sát còng tay vô, không phải địa ngục à? Ủa đợi tới đâu mới địa ngục? Địa ngục là cái chỗ muốn ăn phải xin, muốn uống mà phải xin, chứ không được quyền tự do. Và cái điều đó không có học trong trường. Ok. Con cảm ơn cô. Xin lỗi con á, quan trọng lắm đó. Là tại vì cô nói con là trong cái kịch của Lưu Quang Vũ á, tức là cái hồn của bác sĩ đó, khi mà bị chết, con nhớ không con? Mấy đứa con có coi mà. Ông nói một câu, mẹ dạy con sống tốt với mọi người, nhưng mẹ quên dạy con làm sao để đối phó với cái ác. Mà những thứ đó thì là giáo dục cái gì? Cô không à. Cô đẻ cô ra cách đây 40 mấy năm. Thứ nhất cho học võ. Thằng con cô mà lúc đó cô hát Kiều Nguyệt Nga, cái xong cái nó nói, ủa tôi đâu có tính quýnh ai đâu mà bạn kêu tôi học. Cái cô nói, ê bạn thấy tôi hát Kiều Nguyệt Nga không? Giữ đừng thấy chuyện bất bình ra tay. Ví dụ bạn lớn lên rồi tôi đi bạn, cái người ta quýnh tôi, không lẽ bạn để như vậy? Bạn phải đủ sức để cho người ta không thể quýnh tôi. Cái nó nói cô, bạn nói cũng được, để suy nghĩ. Cũng được, bạn cho tôi học đi. Là một cái. Con phải cho nó một cái tự vệ, rồi con mới kêu nó sống tốt với mọi người khác. Tức là người ta quýnh con chết gì, nó không, tôi tha ông là lỗ tấn đó. Không phải không? Là lỗ tấn. Rồi Chúa đó quýnh bên đây cái, đưa mặt bên kia quýnh cái. Đâu có đâu. Không được. Thứ hai là con biết sao? Cô nói bạn sẽ đi xa nhà. Bạn sẽ có những giờ phút cô đơn. Có những người cô đơn họ hút, họ thấy hết cô đơn. Bộ con tưởng ai muốn hút à? Đâu có đâu. Tức là có một cái gì đó muốn giải tỏa. Rồi gặp cái người bạn, mày hút thử đi. Chứ bộ ai muốn sinh ra để ghiền hút à? Không có chuyện đó. Cho nên cô nói rằng bạn kiếm cái đi, hát hiết gì đó, rồi vẽ viết gì đó. Tức là mình chơi văn nghệ văn hóa, đúng không? Để mình có người buồn, người ta đi đánh bài, bạn thấy chưa? Mà cái đó thì nó tệ lậu lắm. Bạn để suy nghĩ. Cái cuối cùng nó đi coi hát đó, thì cô cho nó, cô làm như vô tình, nhưng mà cô cho nó ngồi kế bên mấy ông nhạc sĩ á con. Thì mấy ông đó nói chuyện, ông nghe không biết cái gì đó. Cái ông về ông hỏi cô, nè để tôi đố bạn này, Việt Nam có cái đàn gì mà thế giới không có? Cái cô giả bộ, trời tôi hát lâu quá tôi lú bạn ơi, tôi quên rồi, hình như này tranh. Trời, vậy mà bạn cũng hát cải lương. Việt Nam có đàn bầu, thế giới không có, bạn cho tôi học đó đi. Trời, bạn cũng biết cái đàn bầu là cái mà cô học 1 năm trời cô đàn không được. Là vì con vừa đàn vừa chận nó mới ra nốt. Còn tôi nó cứ tưng vậy đó. Mà cô nói ông sắp sửa cho ông đi nước ngoài, thôi ông học tới Tết à. Cái cô nói, cái đó tôi học hoài không được đó nha bạn.
Sao mà bạn đi nước ngoài, sao bạn học 3 cái violon này kia, piano cho sang. Thôi bạn ơi, tôi Việt Nam, tôi học kiểu Việt Nam. Mình nói cô vậy. Thì cô mới nhờ thầy lời dạy. Mà con có hình dung không? Nó học có 1 tuần lễ đó, đờn nguyên bài Love Story. Cho nên cô nói là cô không dám coi thường mấy người trẻ, nó con á. Mà nó có sắp sửa 12 tuổi thôi nha. Rồi nguyên bài Love Story, thầy kêu đàn bài gì không nó yêu cầu, chứ nó không học theo thầy. Thế nó nói bây giờ là chú phải dạy con đờn cái bài mà mẹ hát trong đời cô Lụ á. Tức là Kim Anh ơi dĩ dãn đau thương nó không. Trời ơi mà con biết cái bài quán đó hả? Nếu mà học ở nhạc viện là tới năm thứ 4 con mới bắt đầu học mấy 4 bài quán đó. Cái chú nói trời ơi mà quất đờn được không? Thì chú dạy con đi, tại vì con sắp sửa đi à. Cái thì ổng dạy nó, mà con coi nó học có chưa tới 3 tuần mà đờn cho cô ca được đó. Cho nên cô nói là mấy người trẻ này họ có một cái gia tài mà mình nhìn không thấy đâu. Không thấy. Từ đứa con đó mà cô không dám coi thường mấy người trẻ. Xin lỗi mọi người là Hùng quyết định là chen ngang cái buổi nói chuyện một chút xíu để mà có một cái lời thú nhận là thật ra là khi đến với cái buổi nói chuyện với cô Bạch Tuyết á, thực ra là Hùng cố gắng là không chuẩn bị gì hết. Thật ra lý do là cả hai cô cháu không chuẩn bị vì Hùng sẽ biết cái nào Hùng cũng bị cuốn theo những cái nội dung mà phải nói là rất là phong phú, rất là thú vị của cô. Bây giờ cái thử thách của Hùng á là làm sao để mọi thứ nó quay trở lại đúng cái trọng tâm của buổi nói chuyện hôm nay. Hay quá cô ơi, có nghĩa là bây giờ con đang gặp một cái thách thức là bây giờ con sẽ phải triển khai thêm những nội dung của cô, hay là mình sẽ quay lại cái chủ đề và bản sắc. Nhưng mà để con nói tiếp một câu hỏi nữa đi. Trước khi con quay lại khai thác quá nhiều chất liệu nãy giờ cô đã chia sẻ, con không biết là mọi người có bất ngờ không? Con nghĩ chắc mọi người bất ngờ, mọi người sẽ rất là bất ngờ, mọi người sẽ chắc là sẽ không giờ mong đợi là sẽ nghe một cải lương chi bảo mà chia sẻ rất là nhiều cái quan điểm rất là sâu sắc về giáo dục, cũng như là sâu sắc về cái gọi là cách vận hành những cái quy luật tự nhiên của thế giới. Con sẽ quay lại câu hỏi đó là bây giờ xin lỗi Hùng nha, cho cô nói này trước. Cô là cái người đó không có chịu ngồi, không có kiên nhẫn mà ngồi làm chuyện cũ. Cho nên khi mà cô học ở bên Viện Hàn Lâm á, khi mà cô làm luận án tiến sĩ bên Hàn Lâm á, ngay khi mấy ông giáo sư ngồi nói chuyện thì cô nói là bây giờ tụi mình có cách nói chuyện mới không? Cái mấy ông ngồi gì? Tại vì người mình thường gặp đó là mình vậy nè, mình thấy quan trọng, cô thấy chả gì quan trọng. Tức là tôi tới đây với ông, tôi xin lỗi ông, tôi là người số 1 cải lương của Việt Nam, cho nên tôi với ông bằng nhau. Mặc dù cô không nói ra, nhưng cái hành xử của cô đó là bản sắc đó. Đó là bản sắc dân tộc đó chứ còn gì nữa. Nếu mà người ta không ấy thì nói là mình chảnh. Nhưng mà khi cô đi lựa một cái luận án để đi làm tiến sĩ ở bên Anh á, mà cả hai cái Viện Hàn Lâm đều hồ hởi khi mà nhận được cái đề tài của cô đó, là tại vì cô có suy nghĩ. Cô có suy nghĩ mà cô có một người chồng có 2 cái bằng tiến sĩ. Một cái ở toàn quốc tế là hay luật, và một cái ở Aix-en-Provence là tiến sĩ kinh tế. Mà mình nghe, mình lắng nghe người ta, cho nên mình kiếm ra được một cái đề tài. Thì con biết là cái hồi trong nhiều trăm năm rồi, tức là cái Viện Hàn Lâm này là do những người Pháp lập nha cô nha. Yeah. Mà Anh á, nghĩa là cái yếu tố ngoại lai mà người ta thích đó, không phải như Việt Nam mình không. Cái nước Anh á là một cái nước ngưỡng mộ văn minh Pháp và cực kỳ ngưỡng mộ cái văn học của nước Nga. Cho nên là cái Viện Hàn Lâm này đó của Anh thì tưởng người Anh thành lập không. Tức là mấy cái giáo sư mà giỏi của người Pháp sang thành lập. Và cái Viện Hàn Lâm này chuyên môn nghiên cứu văn học Nga. Thí dụ như As You Like It rồi chẳng hạn vậy, rồi cái Anna Karenina rồi kia, rồi Chiến tranh hòa bình này kia, những tác giả mà viết cả ngàn nhân vật á. Thì nó nói ý ngộ, cái thế giới ngộ ghê. Mà bạn đi sang Anh mà bạn đeo một cái đồng hồ Nhật á, bạn là số 1. Là tại vì đối với nước Anh là công nghệ Nhật, mà về mấy cái đồng hồ đấy là số 1. Và bạn xài đồ Mỹ là bạn là dân xịn. Thì mình mới phát hiện là cái nước nào cũng có cái đầu ngoại lai á. Xài đồ của nước ngoài mà nước mà quan trọng thì mới xịn, còn xài đồ mình không có. Chính vì lẽ đó cho nên khi họp cô nói với mấy ông đó, bây giờ mình có cái cách nào mình nói chuyện theo cái kiểu mới không vậy? Tôi biết cái kiểu này nói chuyện là của cái Viện Hàn Lâm này cả 100 năm rồi đó. Thì mấy ông ngạc nhiên, mấy ông hỏi là định nói cái gì? What you mean? Tôi nói bây giờ mà thời này đó, mà một người ngồi nói hết rồi tới người kia nói đó xưa lắm rồi. Mà quý vị không biết rằng người ta giỏi lắm, cho nên người ta kiên nhẫn, người ta nghe chừng 3 phút thôi. Mà phải xen vô, phải to have a conversation together, chứ không phải là từ mỗi người. Cái hai mấy ông nói dòng là tại người ta cũng trí thức lớn mà.
Người ta cười hả? Ok, chấp nhận mày. Tức là good idea, new good idea. Từ đó là khi làm việc với em nó toàn vậy không, nếu không có ngủ. Tại vì tiếng Anh mình giỏi quá đó, cho nên người ta nói cái mình ngủ. Mà mình nghe mấy cái mấu chốt thôi, để mình biết được mình làm. Cô nói trở lại là cái subject của cô, tại sao cả hai viên hàn lâm này, là vì từ trăm năm rồi, khi mà ở Anh, ở Mỹ, ở Pháp mà nói châu Á đó, thì Hùng nên nhớ rằng có cái gì? Nhật, Trung Quốc, Ngàn Lẻ Một Đêm, 34. Chỉ có 3 cái nền văn hóa đó là mấy cái quốc gia này họ chịu học thôi. Và một cái mà họ hoàn toàn dốt nát mà mù tịch đó là cái đang lên của cái châu Á Thái Bình Dương. Cho nên mình mới nói với bạn là người ta đi kiếm cái người ta cần. Và cái thesis của mình là gì? Sự thích nghi của nghệ thuật văn hóa cổ truyền các quốc gia Đông Nam Á với điều kiện sinh hoạt của khán giả thế kỷ thứ 21. Quý vị cần cái subject của tôi nè, để quý vị lấy thông tin của cái khu vực châu Á Thái Bình Dương. Mà cả hai bên châu Âu với Đông Âu với Tây Âu đều thiếu cái thông tin này. Ủa, người ta mới trọng cô chứ hỏi cưng. Tại vì cô nói rằng mình người thường ở mình đi học thì mình đã phải có cái cho người ta nể Việt Nam. Mình ở trong nước thì con tên gì người ta không biết, thì mình cứ tự tên mình, gặp Hùng ơi, cô ơi. Nhưng mình chỉ cần bay máy bay ra khỏi Việt Nam, nói vừa gặp mình, hai Việt nó hỏi mình Are you Chinese? Không. Vietnamese. Còn những thằng mà nó biết gì đó, Are you Vietnamese? Yes. Tức là mình ra khỏi nước, bản sắc văn hóa mình chỉ có một cái tên Việt Nam thôi. Và cái đó là cái mình cần. Là vì cho tới chết đó, thương biểu người ta kêu mình cái quốc tịch Pháp. Quốc tịch khác thì có, nhưng mà mình vẫn mãi mãi ta nhìn thấy Việt Nam. Con thật ra trong quá trình mà tìm hiểu con mới thấy rất là thú vị. Mình hay nói bây giờ Việt Nam mình có cái văn hóa là nhược tiểu, là mình lúc nào cũng tự ti, là một nước nhỏ, một nền văn hóa nhà nhỏ. Có thể nhà lớn nhà nhỏ, xe có thể xe đẹp xe xấu, đồ trang sức có thể là tinh tế và chưa tinh tế, nhưng văn hóa là không có nhỏ lớn. Con hoàn toàn đồng ý với cô. Thật ra lúc mà con chia sẻ cái ý đó là con muốn nói tới là lúc mà mình quay ngược lại lịch sử á, thấy ông cha ta vốn không có nhược tiểu. Trời ơi, con nhược tiểu làm sao mà bây giờ con khích một bên cái người khổng lồ đó, mà con tồn tại với đầy đủ bản sắc Việt Nam nha. Tức là cái áo dài Việt Nam là cái rất riêng của Việt Nam, trên thế giới này không có nha. Mà con biết người Anh nó nói, khi con học người Anh nói sao không? Trời ơi, tao không thể nào ngờ được. Tức là cái áo dài của Việt Nam, của mấy tụi bay á, thôi nó sexy gấp ngàn lần cái đồ đầm của bọn tao. Lần đầu tiên con nghe nói, mình không đi, mình không nghe sao mình biết người ta nói mình vậy. Cái mình nói mình nhỏ, mình nhược tiểu. Ủa, nhược tiểu không có con gái đẹp à? Bây giờ nói cho con nghe nha, một số những cái công ty lớn đó sản xuất những cái món đồ rất là đặc biệt cho cái công nghệ thông tin bây giờ nè. Rất nhiều người Việt Nam giỏi làm đầu trong đó. Yeah. Mà tại vì mấy người giỏi thì người ta nín tâm nói nữa. Còn mấy người không giỏi thì mới nói dữ, nói cái mà không biết. Cho nên rất nhiều người Việt Nam giỏi trên thế giới này, nói cho con biết. Vậy cái cách mà một cái người trẻ có thể học về cái bản sắc văn hóa thông qua cải lương như thế nào cô? Khi nào các bạn nó thích thì các bạn sẽ biết liền à, biết đường đi liền à. Bây giờ cái thích á, thì bây giờ con nghĩ là cái khó khăn là đôi khi những người bạn trẻ ngày nay trong cái dòng chảy á, họ không có cái điều kiện, họ không có cái cơ hội để tiếp xúc cải lương đúng nghĩa của nó. Người ta tưởng đâu là cải lương khó lắm. Khó là khi nào mà mình học để mình trở thành nghệ sĩ, thì cái đó nghề nào cũng khó. Mình học đàng hoàng thì người ta coi đàng hoàng, người ta mới trả tiền mình. Chứ còn cải lương, bản chất cải lương không có gì khó, tại vì nó là tiếng Việt mà. Bạn không cần phải học. Cô nói thí dụ bây giờ bạn muốn ca giọng cổ đúng không? Bạn đâu cần phải học. Thì bạn nằm gác tay trán. Ôi ơi, hôm nay sao tôi buồn quá. Hồi nãy gặp ông nội kia, ông nói một câu làm cho mình thất vọng. Còn muốn đi đón, không muốn học nữa cho rồi lại cải lương. Đúng không? Ủa chứ có cái gì rắc rối đâu. Bởi vì nó là tiếng Việt và nó là mình. Và nó là sắc quyền hỏi ngã nặng. Và cái melody của cải lương là hò sự sang xê cống. Tức là nó là văn hóa, nó là bản sắc, nó từ trong bạn đẻ ra.
từ cha mẹ có sẵn. Cho nên đó, bạn nhớ không, không có người nào mà không biết ầu ơ đó, đúng không? Còn hay dở thì cái chuyện đó mình làm nghề thì mình sẽ mà học tới. Chứ còn có người nào Việt Nam nào mà không biết là ầu ơ với dầu cầu giang đóng đinh, cầu rẽ lắc léo, trưa nào cô cũng nghe mấy bà đi ca gặp gần khó đi. Rồi cái này của cải lương viết vô mà người ta tưởng đâu là của cái expression này, của ngày xưa nè, tưởng là idiom nè. Khó đi mẹ dắt con đi, con thi trường học mẹ thi trường đời. Thì cái này là ở trong Tuyệt Tình Ca, trong Ông Cò Quận 9, trong cái vở mà của Đống Ly thì Trường An mà kháng báo chí đã đặt là cải lương chi bạo. Cho nên nó có những cái mà của cái cải lương mà người ta nghe rồi người ta cứ tưởng đâu là cái đó ngày xưa của ông bà mình. Đó, ví dụ như là ở trong cái tỉnh Vĩnh Long, ai ở Vĩnh Long mà không biết bánh phồng, ai ở Vĩnh Long mà không biết bông hoa môi, ai ở Vĩnh Long mà không biết chợ Trường An, đúng không? Thì cái này là ông tác giả ông chỉ gom lại thôi. Cứ mỗi lần về Vĩnh Long đi ngang Tân Ngãi thấy nhà chợ Trường An, là mỗi lần tôi nhớ đến mùa xuân của đầu năm Bính Lừa. Nhớ tới dáng người vợ nhỏ chèo xuồng qua sông Mỹ Thuận để đưa tôi rời tình Long Hồ. Thì ai đi xa mà không có bản sắc, đúng không? Đó là cải lương đó. Cứ mỗi lần tôi thấy bóng ngô môi mới điểm hồng trong gió chướng, mỗi lần nghe tiếng quét bánh phồng rộn rã đón xuân sang, cứ mỗi lần về Vĩnh Long đi ngang Tân Ngãi thấy nhà chợ Trường An. Vậy đó. Thì đó là văn hóa, đó là bản sắc dân tộc. Chứ là cái gì? Không có cái đó đó thì 100 năm làm sao mà những người cách mạng mà có thể đủ hơi sức để mà chống ngoại xâm, để bây giờ mình có thể mình đi từ Lạng Sơn cho tới mũi Cà Mau. Sao được không? Tại vì hả mình vui cái mình làm chuyện gì cũng nổi vậy đó. Không để ý không? Có khi mà mình buồn cái là thôi tao không làm gì, thôi dẹp hết đi. Những cái đó nó rất bất thần cái miệng mình phát ra, nhưng mà nó nói dùm cho cái sức lực mình, cái tâm tư mình và cái não mình làm việc theo cái hướng đó. Rồi nãy con nghe con có nhặt được một cái ý rất là hay, con muốn hỏi sâu cô là cô có nói câu là ai đi xa mà chẳng có bản sắc. Dạ. Con rất là muốn mà đào cái đó sâu cái câu hỏi đó, cái đó là cái kinh nghiệm từ bản thân của mình nha. Tức là cái hôm đó trời thì đi qua đó làm xong rồi đi về có chuyện gì đâu bên anh á, thì bỗng nhiên có hôm đi dọc đường, xong trong đầu nó vừa lóe lên ý nghĩ trời, mình ở trong Sài Gòn, bên trong nhà mình thì ai nấy biết Bạch Tuyết, còn mình đây là người ta chỉ biết Vietnamese thôi. Ủa mình đang đi tự nhiên cái mình chết cái đâu có ai biết ta. Mà hỏi Hùng á, chết thì cần gì ai biết, nhưng mà vì sao cái ý nghĩ đó lóe lên trong não mình ngay lúc đó. Mà bạn có biết không, vừa nghĩ cái đó ra cả người đổ mồ hôi, xương sống mà mồ hôi hột rớt xuống vậy nè, y như là mình mới vừa hết hồn một cái chuyện gì kinh khủng lắm á, đứng không nổi thì mới đi tà kiếm một cái hàng rào của nhà họ đó, ngồi xuống đó rồi phải tự cười mình, rồi nói khùng, đang tự nhiên có chuyện gì mà tự nhiên kỳ á. Ủa nhưng mà đã chết rồi mà sao còn tính là chuyện mà ai biết mình để làm gì. Thế nào người ta cũng bó chiếu lại, người ta cũng dục đâu đó thì cũng yên thế thôi, mà làm gì hốt hoảng dữ vậy. Cho nên khi mình rời xa tổ quốc á, mình có những cái suy nghĩ rất lạ mà nó bất chợt, chứ không phải là mình đã tính nghĩ như thế. Thì đó là cái kinh nghiệm đó. Thực ra không cần phải rời khỏi cái Việt Nam đâu, con nghĩ là nhiều khi mình chỉ cần xa quê thôi. Thí dụ mình đi Sapa, thí dụ mình đi ra Bắc, cũng có cái cảm giác đó. Tức là tự nhiên mình nhìn xung quanh mình thấy quen, mà quen gì thì ở trong đây mình cũng có quen đâu, thấy không? Nhưng mà nó lạ lắm. Mình ở đây cái mình là cảm giác như mình làm chủ tình hình. Mà cái cảm giác đó khi mình rời Sài Gòn, mình không có. Mình đi làm việc rồi mình về thì mình quên.
Nhưng mình ở chừng khoảng 1 tháng trở lên á, thì ở thử đi rồi biết, sẽ nhận ra bản sắc là gì liền vậy. Con muốn cô cho những bạn trẻ mà họ muốn tìm hiểu về bản sắc văn hóa dân tộc á, một cái lời khuyên là các bạn nên tìm hiểu như thế nào? Thật ra đó là nếu mà trả lời thật đó, thì cô sẽ nói với Hùng rằng cô không dám có lời khuyên. Là vì ở trong cái sự tìm hiểu của cô, trong cái nghiên cứu của cô và trong mắt cô đó, những người bạn trẻ thời nay đó, bề ngoài thấy họ trẻ, nhưng người nào cũng có một cái đầu khổng lồ. Họ đi tìm cái mà họ muốn thấy và họ muốn biết. Và họ có rất nhiều thông tin chính xác. Cho nên nếu họ cảm thấy thiếu, họ sẽ đi tìm. Mà nếu ai hỏi, cô sẽ nói cô hết sức tận tâm, hết sức tận lực. Là bởi vì thế giới này mà phát triển, thế giới này đi tới là bởi công sức của những người trẻ, của thế hệ trẻ. Không có công sức của thế hệ trẻ, không có tấm lòng của thế hệ trẻ, không có tri thức của thế hệ trẻ, không, thế giới sẽ tàn lụi. Là vì cái hôm qua xong rồi, ngày mai chưa tới. Đó là cái câu mà của mẹ Teresa. Cho nên muốn tốt cho ngày mai thì hôm nay làm. Và những người trẻ hơn ai biết hết đó là họ biết cái chuyện đó. Có điều là người lớn đó không phải hỏi là nên khuyên họ, mà cái người lớn cần làm đó là phải tạo điều kiện để những cái bước đi của họ bớt trung chuyên. Cái việc học đó cũng chính là để cho người ta biết những cái mà của cái vũ trụ này bằng một con đường ngắn, bằng một cái con đường để người ta có thể ghẻ. học được cái mới. Dạ, để cho người ta nhận ra được thông tin. Nhưng còn know how to sử dụng thông tin thì cái đó là phải để cho mấy người trẻ quyết định. Nhưng mà con vẫn muốn người trẻ được lắng nghe tiến sĩ Cải Lương Bạch Tuyết, là nếu mà cái góc nhìn, cái lăng kính của cô á, thì người trẻ nên bắt đầu như thế nào? Khi nào người ta cần thì người ta sẽ đi kiếm. Mà cứ nên nhớ rằng cần mà kiếm mà có đó, thì cái đó người ta mới bắt đầu làm, cái đó mới quý. Thí dụ bây giờ tụi mình đang khát nước, chỉ cần một cái ly nước mà hứng ở cái lavabo thôi, thế giờ mình uống ngon lành, trời cảm ơn nha. Nhưng mà nếu mà tụi mình không khát nước thì người ta đem lại cho mình một ly sâm, dạ thưa rất cảm ơn, tại vì con mới uống nước xong, thế giờ để cho con cất trong tủ lạnh rồi cái chút chiều con uống. Mà tri thức thì nó còn tinh tế hơn cái việc này. Cái thiếu của tri thức đó không phải là ai cũng nhận ra, cho nên ai cũng thấy mình giỏi hơn người khác. Tức là ai cũng thấy rằng cái thế hệ mình nó có những cái điều mà thế hệ trước không có. Là tại vì khi bạn từ nhỏ cho tới 20 tuổi là bạn muốn sửa cái thế giới này. Cái này là ông bà dạy tôi nha, chứ không phải tôi biết. Mà bản thân tôi khi tới giờ này đó mình mới nhận thức ra. Nghĩa là khoảng 20 tuổi là muốn sửa cả thế giới. Tại thấy cái gì đó cũng không đúng đó. Nhưng mà từ 20 tuổi mà cho tới 40 đó, sửa mình thôi, thì bắt đầu hơi mệt. Cái bắt đầu thấy cũng không nhầm nhò gì. Sao thấy sửa rồi thế cũng nước lớn thủy triều, cũng nước ròng nước lớn, chứ mình không có muốn nó lớn lâu được, cũng không muốn cho thủy triều nó cản được, phải không? Cái thôi sửa mình đi. Rồi cái cho tới 20 năm sau mà 60 đó, thấy sửa mình cũng được, có mấy cái tật có chút xíu vô nhà tắm ở cả tiếng đồng hồ, hoặc là nằm trên giường lăn lộn xuống, người ta thức 8 giờ mình tới 12 giờ dậy mình mới tỉnh. Mà mấy cái việc như vậy, thói quen, habit không sửa được, thôi cứ nguyên vậy sống cho tới chết đi. Và cái thế giới này hình như nó đang diễn tiến như thế. Thỉnh thoảng mới có vài ba thần thánh xuất hiện. Tại vì 2.000 mấy trăm năm mới có ông Phật, mà 2.000 mấy trăm năm mới có ông Chúa. Thành thử cái đồ hiếm đâu phải lúc nào không có. Cho nên là mình không lẽ mình nói là mình buông xuôi. Không, tôi không có buông xuôi à. Tức là mọi người nhảy xuống sông tôi vẫn tiếp tục lội. Nhưng mà ông nội này ông giỏi ghê đó, tôi không sải mà ông sải hoài thấy thương ghê. Còn tôi không có đâu, mỗi lần lội chút xíu thôi. Miễn làm sao cho nước mà nước ngược đó đừng trôi xuống thôi. Và tất cả mọi người đều đúng. Thật ra đó, mình nghĩ là cái học đó nó chỉ có giá trị khi nào mỗi người biết know how to use, trải qua, thì nó mới có hiệu quả. Nhưng mà cái người mà không biết dùng đó, họ cũng tồn tại một cách bình thường, có chuyện gì đâu. Thành thử ra there's nothing to worry about. Kiểu giống như cái gì đến rồi sẽ đến. Một thứ nó có cái thời điểm đó, đúng không cô? Dĩ nhiên, mà nếu mình biết lái thì cái đến đó nó thay vì nó có 5 thì cái đến nó sẽ 100. Nhưng mà đừng có gì vậy mà chảnh. Tại vì mình có thiên thời địa lợi. Thật ra con nghĩ đến một cái hiểu biết nhất định nào đó thì chẳng ai
sẽ còn tự tin để chảnh nữa. Là vì sao? Khi mà mình tự tin là mình giỏi đó thì tất cả các cửa của mình nó sẽ đóng. Tất cả sẽ đóng. Mà nó quy luật thôi, hồn nhiên thôi. Và mình luôn hiểu rằng tất cả những thứ mình biết ngày hôm nay thì nó cũng sẽ là ngày hôm qua thôi. Và nếu mình biết như vậy đó thì mình sẽ tiến bộ. Và mình sẽ cứu mình. Còn nếu mà mình thấy mình là nhất á thì vậy là mình xong. Trong khi thế giới vẫn đi tới. Quá hay cô ơi, thiệt quá hay. Con thay mặt ekip của Education của Vietcetera và cả những cái người mà có cơ hội có thể xem và cũng như lắng nghe cái podcast này của cô cháu mình á, con thật lòng rất biết ơn cô đã đến chia sẻ, đồng ý nhận lời của con đến chia sẻ cái buổi nói chuyện hôm nay. Con nghĩ rằng cô cũng là một cái minh chứng của giáo dục khai phóng. Thật ra con có tin là Education có một cái lý do để mà mỗi cái tập đều là mời những cái tiến sĩ ở những lĩnh vực khác nhau để mà cho người trẻ những cái góc nhìn khác nhau. Không tin. Con tin á, con đồng ý với cô là người trẻ ngày hôm nay họ rất thông minh và họ sẽ đi tìm cái thứ họ muốn tìm khi đến một thời điểm nào đó. Nhưng con nghĩ á, cái việc có cái cơ hội được có thể lắng nghe những cái cây đa cây đề, những cái người mà họ đã dành ra 40 năm, 50 năm, 60 năm cho một thứ gì đó và trải nghiệm cả một cái nhân sinh đó, thì nó sẽ là một cái gì đó rất là quý giá. Giống như con cứ nghĩ con cách đây 10 năm đi, con luôn nghĩ rằng mình rất thông minh, con nghĩ là mình sẽ luôn luôn giải được tất cả bài toán, và con luôn cảm thấy là tại sao luôn luôn bị nhìn nhận là phải luôn luôn sẽ không bao giờ bằng một cái người lớn 5 năm 10 năm, họ có kinh nghiệm chứ chắc họ đã giỏi hơn mình. Nhưng mà sau khi con đi, thật ra con mới 36 tuổi thôi, con nghĩ con cũng chỉ mới 3 lần 12 năm thôi, nhưng mà con đã học một cái điều là có những cái thứ trải nghiệm mình phải kinh qua. Có nghĩa là con dùng từ là phải kinh qua thì cái cảm nhận mình nó rất là khác. Và đôi khi mình học được rất là nhiều thứ khi mình ở một cái vị trí là một người yếu thế đó cô. Là mình sẽ không bao giờ học được nếu mà mình nghĩ rằng mình là ở đứng trên đỉnh cao, mình là một người đã biết. Hôm nay cô lại nhắc con một cái bài học rất quan trọng là hãy nói rằng I see thôi. Nhưng mà đừng có vội vàng và dễ dàng nói lời I know. Yeah. Bởi vì nó sẽ ngăn chặn những cánh cửa để cho mình tiếp cận những cái vùng đất mà mình sẽ biết tiếp cái hành trình tiếp theo mình là gì. Yeah. Và một lần nữa con rất là biết ơn cô. Con rất là biết ơn cô đã dành hơn 30 mấy năm đi học. Và để thuyết phục hơn ai hết là cải lương thật sự là một môn nghệ thuật bác học và nó có một cái chiều sâu. Và con rất là cảm ơn cô vì đã chịu khó dành thời gian đến đây để chia sẻ cho những người giống như tụi con trong ekip của chương trình, và những cái người lắng nghe. Con nghĩ là con tin rằng cái buổi nói chuyện này á, cho dù người nghe là ai, cho dù là những nhà làm giáo dục, những nhà làm văn hóa, những người trẻ, những người làm kinh doanh tiếp thị như con, thì con sẽ học được rất nhiều. Con rất là cảm ơn cô. Là cô lắng nghe từ nãy giờ Hùng nói, và cho phép cô nói lại một chút xíu, nói ngắn thôi. Tức là trong cái cuộc sống đó, mọi thứ nó sẽ rất hài hòa khi mà chúng ta biết ơn nhau. Yeah. Chúng ta thật lòng biết ơn nhau thì chính là chúng ta giúp nhau để làm nhẹ đi những cái sự nặng nề vốn là bản chất của cuộc sống. Và chỉ như vậy thì chúng ta mới nghĩ rằng chúng ta đã đền đáp công ơn của cha mẹ sinh thành, và chúng ta đã đền đáp công ơn của các thầy đã dạy, của chủ dạy chúng ta. Cô biết ơn tất cả. Dạ. Con cảm ơn cô. Xin cảm ơn tất cả. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian lắng nghe Education, lắng nghe cô Bạch Tuyết. Hùng tin rằng cái cảm giác của mọi người sau khi nghe xong và xem xong cái podcast này á, sẽ là cảm giác mà mình cần trốn vào đâu đó để có cái không gian mà chiêm nghiệm, mình ngẫm nghĩ về những cái bài học, những cái kiến thức, những cái tinh thần đã được chia sẻ trong buổi hôm nay. Và Hùng hy vọng rằng Education có thể cũng chỉ là mới mùa đầu tiên thôi, ở những cái tập đầu tiên thôi, nhưng mà mang đến một cái giá trị tinh thần cho mọi người. Có thể hay, có thể dở, có thể hữu ích hoặc không hữu ích, nhưng mà Hùng tin rằng mọi người cũng sẽ tìm được một cái gì đó cho riêng mình. Và đó cũng là cái lý do
và tại sao có education, tại sao có trạm giáo dục, để cái nơi chúng ta có thể có những cái buổi đối thoại giống như thế này. Một lần nữa cảm ơn mọi người đã dành sự quan tâm cho education và cho những khách mời, đặc biệt là cô Bạch Tuyết hôm nay.